Xin chào các bạn đã quay trở lại kênh Bếp quê miền Tây. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách nấu nước đường để làm bánh trung thu nướng. Nước đường để làm bánh nướng là nguyên liệu quan trọng và đầu tiên cần có khi làm bánh trung thu. Nó giúp làm cho vỏ bánh mềm, thơm, đậm màu và thời gian bảo quản của bánh cũng phụ thuộc vào chất liệu của loại nước đường này. Chúng ta hãy bắt tay vào bếp để nấu nước đường nha cả nhà. Nguyên liệu chính cần phải có là 1 kg đường. Ở đây mình sử dụng 500g đường trắng cùng với 500g đường vàng. Cùng với một ít mạch nha và một quả chanh. Chúng ta chuẩn bị một nồi lớn rồi cho 1 kg đường vào. Mình cho vào 500g đường cắt trắng và 500g đường vàng. Tiếp theo mình đong 600ml nước sôi. Ca mình thì có 500ml nước nên mình đong 2 lần nhé các bạn. Rồi mình cho nước vào nồi. Mình dùng nước sôi để đường được nhanh tan hơn nhé các bạn. Cho nước vào rồi khuấy tan cho đường tan đều. Nước đường này mình quậy cho tan hoàn toàn luôn nhé các bạn. Sau khi nước đường đã tan hoàn toàn thì chúng ta bắt lên bếp và đun sôi. Chúng ta đun lửa lớn cho đến khi sôi lên rồi hạ lửa lại. Chú ý khi đun nước đường trên bếp, bạn không nên khuấy, vì nếu bạn khuấy sẽ bị tình trạng lại đường. Sau khi nước đường đã sôi thì chúng ta hớt bỏ phần bọt ở trên. Các bạn nhớ chỉ hớt nhẹ phần trên thôi nha. Rồi bớt lửa lại. Lúc này mình sẽ cho nước cốt chanh vào để tránh tình trạng bị lại đường. Khi cho nước chanh vào, bạn cũng không cần khuấy, vì khi nước sôi lên, nước chanh sẽ hòa tan với đường. Các bạn nhớ vớt bọt thường xuyên để cho nước đường được trong hơn nha. Mình cho 2 miếng vỏ chanh vào nồi luôn ha. Khi cho bạn nên úp vỏ chanh xuống như vậy nè. Vỏ chanh sẽ giúp cho nước đường tạo thêm mùi thơm dịu nhẹ, mang lại đặc trưng cho mùi bánh trung thu. Để nấu phần nước đường này, mình đun lửa nhỏ trong thời gian khoảng 50 đến 60 phút trong 1 kg đường này nha các bạn. Sau 30 phút nấu nước đường thì mình sẽ cho mạch nha vào. Mạch nha sẽ giúp nước đường sánh hơn nên dùng loại mạch nha màu vàng nhạt chứ không phải loại đặc dính như keo. Bạn có thể bỏ qua nguyên liệu này nếu không tìm thấy. Rồi chúng ta nấu khoảng 40 đến 45 phút, mình sẽ kiểm tra coi nước đường đã đạt chưa nha. Nước đường lúc này mình nấu đã được 45 phút rồi. Để kiểm tra nước đường đạt hay chưa, mình chuẩn bị một chén nước lọc. Mình lấy một ít nước đường rồi nhỏ vào chén nước. Nếu giọt nước đường tan ra khi gặp trong nước thì nước đường vẫn còn lỏng, bạn cần đun thêm một chút nữa. Khi thấy nước đường lan ra thành hình tròn trong 1-2 giây đầu tiên thì nước đường của bạn đã đạt rồi đấy. Còn nếu giọt nước đường không tan ra mà động thành giọt, hình tròn dưới đáy bát
thì nước đường đã đun quá hơi lâu. Bạn hãy cho thêm một chút nước vào nồi, rồi đặt lên bếp đun thêm tiếp nữa. Mình dùng một khăn sạch rồi nhúng nước, lau nhẹ vòng thành nồi, để những hạt đường li ti này không rớt vào nước đường của chúng ta. Khi nước đường đã đạt thì mình tắt lửa, rồi vớt vỏ chanh ra. Đợi đến khi nước đường nguội thì mình sẽ cho vào keo thủy tinh. Mình sử dụng một keo thủy tinh sạch và khử trùng keo thủy tinh qua nước sôi để bảo quản nước đường được lâu hơn. Các bạn múc từng giá nước đường như vậy nè, không nên đổ nước đường từ nồi qua keo thủy tinh, bởi vì những hạt đường bám trên thành nồi sẽ gây ra hiện tượng lại đường. Sau khi nước đường được nấu xong thì mình để khoảng 7 đến 10 ngày là có thể làm bánh trung thu được rồi. Mình dự trữ nước đường càng lâu thì làm bánh trung thu sẽ càng ngon. Sau đó chúng ta dùng một khăn sạch nhúng qua nước ấm, rồi lau mép phần ngoài miệng keo thủy tinh cho sạch. Sau đó mình đậy hũ nước đường lại. Các bạn không nên đậy chặt quá nha. Mình để bên ngoài nhiệt độ phòng thì có thể sử dụng 5 đến 6 tháng. Còn nếu các bạn dự trữ để lâu hơn thì mình để vào trong ngăn mát tủ lạnh nha. Để vào trong ngăn mát, mình có thể sử dụng lên đến 2 năm đó các bạn. Nước đường mình để càng lâu thì nước đường làm bánh trung thu sẽ càng ngon hơn. Nếu các bạn thấy cách làm này hay thì cho mình xin một like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Chúc các bạn thực hiện thành công. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.